Nghe nói trong nhân loại có trà trộn những dị loại. Họ có thể là người thân của bạn, bạn bè của bạn, thậm chí là chính bản thân bạn. Hãy nhớ lại thật kỹ xem, họ có giống với hình ảnh trong nhận thức của bạn không? Nếu như không phải, xin đừng vạch trần họ. Nếu không thì đã là thế kỷ 21 rồi. Chuyến này của ông định lừa gạt ai đây? Con đưa ông 10 tệ. Ông đi mua bao thuốc lá đi được không? Đừng bám theo con nữa. Con đang vội lắm. Mười mấy năm rồi chưa về thôn phu nhân. Nơi này vẫn như xưa. Nếu không phải vì tang lễ lần này, cũng không biết năm nào tôi mới quay lại. Cháu trai bái kiến nhị gia. Bái 4 lần. Anh công, con và nhị gia còn chưa từng gặp mặt, lại để con làm trường tôn cầm bài vị. Cháu à, con cứ coi như giúp ông lão tội nghiệp này một lần đi. Được rồi, Trần Ngôn con cũng không từ chối nữa. Nói ra cũng thật kỳ lạ. Bố tôi là con thứ 3. Cùng vai vế còn có bác cả. Bác 2, chú Tư, cô út, ngoại trừ cô út ra. Mấy anh em còn lại đều đã lập gia đình, nhưng đều gặp chướng ngại về sinh sản, không có con cái. Thế là tôi trở thành con trưởng. Không hổ là anh em ruột, thật sự rất giống anh công. Cháu trai, quỳ xong rồi thì thay tang phục đi. Đến lúc xuất phát rồi. Vừa nãy con nhìn thấy. Thấy cái gì cơ? À không có gì. Chắc là do con mệt quá thôi. Đợi tiễn nhị gia của con nhập thổ 6 an rồi, về nhà đánh một giấc thật ngon. Tôi đón lấy tang phục. Sau đó anh công bắt đầu nhảy một điệu nhảy kỳ quái, đồng thời lẩm bẩm những lời khó hiểu. Lúc này một bóng đỏ lướt qua trước mắt. Tôi liếc mắt thấy một cô gái áo đỏ đang đứng dưới một cái cây. Cô bé đó đâu mất rồi? Anh ta chắc là đợt thanh niên cuối cùng của cái làng này rồi nhỉ? Anh Ngôn, cầm chắc di ảnh của nhị gia. Xuất phát thôi. Khoảnh khắc cầm bức ảnh, sống lưng tôi bỗng chốc lạnh toát, đồng thời nghe thấy một tiếng u kỳ quái. Cảm giác khó chịu mãnh liệt khiến tôi muốn nghỉ ngơi một chút. Ráng nhịn chút đi, lát nữa kết thúc là có thể về rồi. Theo việc nhị gia nhập thổ, cảm giác khó chịu đó không những không biến mất, mà trái lại càng lúc càng mãnh liệt. Cơ thể ngày càng khó chịu. Tại sao tôi lại cảm thấy sợ hãi người thân của mình? Tôi cố nén ý định bỏ chạy, vô tình liếc nhìn quan tài một cái. Người đang nằm trong đó sao lại là tôi chứ? Cháu trai, con quỳ ở đây, bái cho đến khi đất lấp xong mới thôi. Anh công, con đứng ở đây được rồi. Có lòng là được mà. Đây là một bước rất quan trọng. Anh công, người hạ táng dù sao cũng là nhị gia. Làm được đến mức này đã là nhân chí nghĩa tận rồi. Lúc này tôi quyết tâm đứng chôn chân tại chỗ. Anh công thấy không kéo được tôi, thế là quay đầu lại tiếp tục chủ trì nghi lễ. Công đức viên mãn, nhập thổ 6 an. Người khuất đã đi, người sống phải về. Trần Ngôn, trời tối rồi con không thạo đường núi, cứ ở lại quê nhà một đêm đi. Không được, sáng mai con còn phải đi làm. Xin nghỉ thêm nửa ngày nữa đi. Thật sự không được, không có người làm việc, xưởng trưởng sẽ phát điên mất. Nghe lời, xin nghỉ thêm nửa ngày nữa. Bố, lần trước bố nói chuyện với con như thế này chắc là 10 năm trước rồi nhỉ? Bố không hề trả lời.
chỉ phát ra một loại âm thanh kỳ quái. Lúc này bóng áo đỏ lại xuất hiện lần nữa, sau đó biến mất trong nháy mắt. Anh Công, trong thôn giờ còn người trẻ tuổi không ạ? Có, còn mấy nhà có thanh niên. Vậy trong đó có cô gái nào tầm 10 mấy tuổi, hay mặc áo đỏ không? Cái này ông cũng không biết. Mẹ, hôm nay mọi người đến thôn phu nhân lúc mấy giờ? Đến từ rất sớm rồi. Là bố lái xe đến. Lái con xe màu đen đến. Lúc này dù tôi có ngốc đến đâu, cũng đã nhận ra sự bất thường. Sao có thể không có tín hiệu chứ? Vậy trước đó anh Công gọi điện cho tôi kiểu gì? Không đúng, mình phải mau chóng rời khỏi đây. Anh Công, bố mẹ, con có việc phải đi trước đây. Khoan đã. Cháu trai, con ở lại đây một đêm đi. Anh Công có chuẩn bị canh cá? Không cần đâu, con lái xe về cũng chỉ mất 3 tiếng. Đến nơi con sẽ báo bình an cho mọi người. Tôi vắt chân lên cổ mà chạy. Tôi thề, tôi đã dùng tốc độ nhanh nhất đời mình để chạy lên xe. Nhấn ga lao ra khỏi làng. Cái quái gì vậy? Vừa nãy rõ ràng anh Công dùng 2 tay tháo mặt nạ. Vậy thứ nắm lấy tay tôi là cái quỷ gì? Thế gian này không lẽ có ma thật sao? Cháu trai, về nhà anh Công ngủ đi con. Anh Công đột nhiên xuất hiện trên đường. Không, đây không phải anh Công. Đây rõ ràng là một con quái vật đang đắp lắp ra đầu của anh Công. Mẹ kiếp, cái quái gì thế này? Nhanh, về nhà anh Công ngủ đi. Cháu trai. Anh Công, con bị làm sao thế này? Con quên rồi sao? Con bảo lái xe mệt quá nên chợp mắt trên xe một lát. Có thật là vậy không? Lấy điện thoại xem thời gian. Ngày 21 tháng 5, âm lịch ngày 14 tháng 4. Đúng là ngày tôi xin nghỉ để tham gia tang lễ. Mau đến đây đi cháu trai. Chúng ta phải an táng xong nhị gia của con trước khi trời tối. Vâng, lát nữa con đến ngay. Chẳng lẽ đúng là do mình mệt quá nên nghỉ ngơi không tốt? Đột nhiên cô gái áo đỏ xuất hiện ngoài cửa sổ xe, dường như đang mở miệng nói gì đó. Trần Ngôn, con đang làm gì thế? Cứ lề mề mãi. Phía trước đột nhiên vang lên tiếng gọi của bố tôi. Chỉ thấy bố mẹ và một nhóm họ hàng lúc này đều cười quái dị đi về phía xe. Tiểu Ngôn, con thấy không khỏe à? Trần Ngôn, thời gian tang lễ dài lắm. Nghe lời bác cả, chúng ta tiến hành sớm một chút, kết thúc sớm một chút. Tiểu Ngôn đừng ngẩn người ra đó. Xuống xe đi, nhìn đám họ hàng đang dần tiến lại gần. Tôi bỗng dưng dựng tóc gáy. Bên tai đồng thời vang lên những âm thanh chói tai. Thiếu nữ áo đỏ bên cạnh xe vẫn không cảm xúc, nhưng tốc độ mấp máy môi thì nhanh không tưởng. Bừng tỉnh lại, tôi lập tức nổ máy, chuẩn bị khởi động xe. Mẹ kiếp, đừng có hỏng vào lúc quan trọng này chứ. Tôi đến đây, nhanh lên chút đi. Trời à, đây rốt cuộc là âm thanh gì vậy? Không được, tôi cảm thấy đầu mình sắp nổ tung rồi. Sự đau đớn khiến tôi không thể kiểm soát vô lăng. Cuối cùng chiếc xe mất lái lao xuống vực sâu. Lúc này tôi đã nhìn thấy cảnh tượng mà cả đời này tôi khó có thể quên được. Cậu thanh niên này mạng lớn thật đấy. Rơi từ trên núi xuống mà chỉ bị thương ngoài da, khâu vài mũi là có thể xuất viện. Xem ra mạng mình vẫn chưa tận. Đây là điện thoại của cậu phải không? Trong lúc cậu hôn mê số này đã gọi đến rất nhiều lần rồi đấy.
Hello, Trần Ngôn à? Không phải đã nói sáng nay sẽ đi làm sao? Giờ đã 9 rưỡi rồi. Cậu định làm tôi lo sốt vào đấy à? Xưởng trưởng, con bị rơi xuống vực rồi. Rơi cái gì cơ, lão xưởng trưởng này? Dù bình thường hận không thể bóc lột tôi như trâu ngựa, nhưng những lúc cần thiết vẫn rất biết cách làm người. Thế là xưởng trưởng hiếm khi hào phóng, cho tôi nghỉ phép có lương vài ngày, dặn dò tôi nghỉ ngơi cho tốt. Tôi nhớ là hình như có tiếng kêu của một sinh vật khổng lồ không xác định, khiến tôi rơi vào hỗn loạn, khó lòng điều khiển xe, dẫn đến rơi xuống vực sâu. Nhưng tôi rõ ràng nhớ là lần thứ hai chạy khỏi thôn phu nhân là vào buổi chiều tối, và lúc đó không hề có mưa. Vậy bộ quần áo ướt sũng này của mình là sao? Chẳng lẽ thời gian rơi xuống vực thật sự của mình là đêm mưa trốn khỏi thôn phu nhân lần đầu tiên đó? Còn thiếu nữ áo đỏ xuất hiện nhiều lần kia lại là sự tồn tại như thế nào chứ? Tại sao cô bé lại giúp mình? Xe đến trước nối át có đường. Dù sao tạm thời cũng không nghĩ thông suốt được. Trần Đại Kết Ba tên thật là Trần Đại Lực, là đồng nghiệp của tôi ở nhà máy, cũng là một trong số ít những người cùng lứa nói chuyện hợp ý. Nhưng cậu ta có cái tật là miệng thối lại còn nói nhiều. Hello, Trần Ngôn, nghe nói mày nhảy xuống vực à? Thế nào rồi? Có bị thiếu tay thiếu chân gì không? Không sao, tao đã có thể xuất viện rồi. Mà này, mày không thể nói lời nào tử tế hơn à? Cái gì mà nhảy xuống vực? Đó gọi là rơi xuống vực. Hashi, chẳng phải tao đang quan tâm mày sao? Mày không sao là tốt rồi. Lần tới ở căn tin tao mời mày cơm đùi vịt để bồi bổ. Vậy tao muốn thêm một cái đùi nữa. Cơm 2 đùi. Hey, được thôi. Tao đi làm việc đây. Cúp mày nhé, tôi cúp điện thoại. Tâm trạng thoải mái hơn nhiều. Ít nhất xung quanh tôi vẫn còn người có thể tin tưởng. Chỉ mới 2-3 giây, điện thoại của tôi lại reo lên. Còn chuyện gì nữa? Trần Ngôn, mẹ đây con. Mẹ, có chuyện gì vậy ạ? Trần Ngôn, con về quê một chuyến đi. Nhị gia của con ra đi rồi, phải tổ chức tang lễ. Muốn con về làm trường tôn cho ông ấy. Đúng vậy, mẹ sinh con. Trần Ngôn, con về quê một chuyến đi. Nhị gia của con ra đi rồi, phải tổ chức tang lễ. Nghe này, tao không cần biết tụi mày là cái thứ gì, nhưng có thể đừng coi thường chỉ số thông minh của tao được không? Tụi mày làm vậy khiến tao trông có vẻ rất dễ lừa đấy. Nói xong không khí rơi vào im lặng. Đáp lại tôi chỉ có tiếng tút tút khi cuộc gọi bị ngắt. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Lúc này điện thoại lại reo lên thêm lần nữa. Tôi nghiến răng nhấn nút nghe, đặt bên tai đợi đối phương lên tiếng trước. Hello. Cháu trai, còn nhớ ông không? Anh Công ạ. Không sao là tốt rồi. Con không sao là tốt rồi. Anh Công, ông cũng muốn con tham gia tang lễ ạ? Xem ra con đã gặp phải chúng rồi. Sau đó ông nội đọc cho tôi một địa chỉ, yêu cầu tôi mau chóng đến đó. Đó là nơi hiện giờ ông đang ở. Ngoài ra, ông dặn tôi trước khi đến đó đừng dễ dàng tin tưởng bất kỳ ai khác. Trước khi gặp được ông cũng sẽ không gọi điện lại nữa. Sau đó cuộc gọi bị ngắt ngang xương. Tôi nhập địa chỉ ông nội nói vào điện thoại, là ở ngay thành phố Tân Hải tôi đang sống, một con phố nằm giữa trung tâm và ngoại ô. Dù là khu phố cũ, nhưng ít ra cũng không phải nơi hẻo lánh, khiến tôi cảm thấy độ tin cậy cao hơn hẳn. Hơn nữa bây giờ đầu óc tôi đang rối như canh hẹ, rất cần biết rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì, nên tôi quyết định tin thêm một lần nữa. Tôi đã nói là tôi bận không đi hiện trường giám định được. Mẹ kiếp, công ty bảo hiểm còn phiền hơn cả mấy thứ quỷ quái kia. Mẹ ơi, con muốn ăn gì đó. Cưng à, nhịn thêm chút nữa đi. Sắp đến nơi rồi. Chúng ta đi đâu vậy? Tất nhiên là về nhà rồi. Tại sao phải về nhà? Đứa trẻ ngốc này.
Bầu trời tối sầm lại. Rõ ràng là thời tiết 25 độ, nhưng lại khiến tôi có cảm giác lạnh lẽo thấu xương. Quý khách thân mến, chào mừng bạn đến với chuyến xe buýt lần này, chặng kế tiếp. Xe buýt này cũng cũ kỹ quá rồi đấy. Cái loa phát thanh này cứ như cái loa phường ở đầu làng vậy. Khoan đã, loa đầu làng. Đây là thành phố Tân Hải mà. Sao có thể xuất hiện chiếc xe buýt nát thế này được? Hành khách thân mến, chào mừng bạn đi chuyến xe buýt này, chặng kế tiếp. Thôn phu nhân. Anh trai ơi, anh cũng về đến nhà rồi. Có xong chưa thì bảo, để không bị những thứ quỷ quái này dắt mũi. Lần này tôi đặc biệt mang theo dụng cụ kiếm cơm của mình. Một cái dụng cụ mổ lợn sắc lẹm đập mạnh vào cửa sổ xe. Cửa sổ không mảy may hư hại. Trái lại lòng bàn tay tôi bị chấn động đến đau điếng. Dừng xe, hành khách. Xe đang chạy. Vui lòng ngồi vững, ông còn lái xe cái nỗi gì nữa? Có giỏi thì nhìn xem ông đang chở cái thứ gì đi. Hành khách, xe đang chạy. Vui lòng ngồi vững. Thứ tôi nhận được chỉ là câu trả lời máy móc. Hơn nữa không biết từ lúc nào, chiếc xe này đã đi trên con đường núi gập ghềnh. Nghĩ đến đây, tôi vươn tay định nhấn nút mở cửa cạnh tay tài xế. Xe luôn. Mời ngồi. Hai tay ông ta luôn đặt trên vô lăng. Vậy kẻ vừa nắm lấy tôi là ai? Tôi cúi đầu nhìn xuống, chỉ thấy gã đàn ông trung niên vốn ngồi ghế sau. Cơ thể như một khối bột bị kéo dài ra, với tư thế quái dị mà con người không thể làm được. Đang bỏ dưới chân tôi. Trần Ngôn, về nhà đi. Coi tao là đứa dễ bắt nạt à? Cút đi. Cả ông nữa. Tài xế cuối cùng cũng buông vô lăng, phát ra những âm thanh lặp đi lặp lại. Anh, rốt cuộc đây là cái âm thanh quái quỷ gì vậy? Anh trai đừng sợ, sắp về đến nhà rồi. Lúc này tôi không thể kháng cự lại sức mạnh của chúng. Bản thân giống như đứa trẻ chơi vật tay với người lớn, chỉ có thể trố mắt nhìn cánh tay mình run rẩy vì cố sức. Ngay lúc đó, chiếc xe dường như đâm phải thứ gì. Cơ thể tôi tức thì mất trọng lượng. Khoảnh khắc tiếp theo liền mất đi ý thức. Mẹ ơi, anh trai kia đáng sợ quá. Đừng lên tiếng. Quan sát xung quanh. Tôi vẫn đang ở trên xe buýt số 13. Điểm khác biệt là lúc này xe buýt đã dừng bên lề đường. Ba hành khách cùng với tài xế lúc này đều căng cứng người, nhìn tôi với vẻ mặt kinh hoàng. Cậu thanh niên, mình bỏ dụng cụ xuống được không? Đừng làm chuyện dại dột mà. Lúc này tôi mới phát hiện mình đang kè dụng cụ vào cổ. Dụng cụ chỉ còn cách cuống họng nửa phân. Lòng bàn tay rách sâu, xi dâu đang nhỏ xuống từng giọt. Tình trạng xung quanh càng thê thảm hơn. Lưng ghế, thanh sắt, đâu đâu cũng là những vết tác động từ dụng cụ đến dùng mình. Xin lỗi, tôi không cố ý. Làm phiền hỏi một câu, vừa rồi tôi đã làm gì? Cậu không nhớ sao? Cậu vừa mới gào thét rồi chém loạn xạ như lên cơn vậy. Còn suýt chút nữa là tự xử lý cái đầu mình đấy. Có cần tôi báo cho bệnh viện tâm thần không? Không cần đâu. Khi nào cần tôi sẽ tự đi. Mọi người không ai bị thương là tốt rồi. Chẳng lẽ tất cả những gì mình thấy vừa rồi đều là giả sao? Hay nói cách khác, mình thật sự bị bệnh tâm thần. Tuyệt đối không phải tinh thần mình có vấn đề. Xem ra hiện tại người có hy vọng giúp mình thoát khỏi cảnh khốn cùng. Mời bác sĩ khoa tâm thần ra. Dường như chỉ còn lại người ông nội. Dường như biết được điều gì đó của mình. Đúng rồi, mọi người báo cảnh sát chưa? À đúng. Bác tài xế, mọi người báo cảnh sát trước đi. Khoan đã, đừng báo cảnh sát. Tôi chỉ là do áp lực công việc hơi lớn thôi. Giờ đã đỡ nhiều rồi. Bác tài xế, mấy món đồ công cộng bị hỏng này phải bồi thường bao nhiêu tiền? Có phải anh Ngôn không?
Nếp nhăn của người trước mắt này nhiều hơn một chút so với trong ký ức. Mặt cũng gầy đi. Nhưng tôi có thể khẳng định ngay lập tức, ông ấy chính là người già đã bên cạnh tôi khôn lớn lúc nhỏ. Anh Công, con tới rồi. Bị nhiều vết thương thế này. Xem ra trên đường đến đây con lại gặp phải chúng rồi. Anh Công, chúng rốt cuộc là thứ gì vậy ạ? Vào trong rồi nói. Thứ con thấy là một nhóm sinh vật quái dị không ai rõ nguồn gốc. Ở các thời đại khác nhau, mọi người có những cách gọi khác nhau cho những thứ không sạch sẽ này. Ví dụ như cốc tâm tử, nhân ngôn khiết vân vân. Chúng cố chấp với việc ngụy trang thành con người. Trong phần lớn trường hợp, sự bắt chước của chúng rất vụng về. Nhưng cũng có những kẻ đã học được cách để khiến mình giống con người hơn. Thậm chí có một bộ phận có thể nói là đã trở thành con người. Hashi, người chủ động tiếp cận ngụy nhân, cả đời sẽ bị ngụy nhân quấy nhiễu, cho đến khi đăng xuất, cũng không thể thoát khỏi. Vậy chúng ta không có cách nào đối phó với chúng sao? Cách thì tự nhiên là có. Trong cuộc chiến kéo dài hàng nghìn năm với chúng, con người đã lĩnh hội được đạo pháp. Mà ông nội con đây chính là một đạo sĩ trừ tà của một gia tộc đạo pháp. Năm đó ông bảo mọi người rời khỏi thôn phu nhân, chính là để mọi người tránh xa ông, sống một đời bình an ở nhân gian. Chỉ là không ngờ được Hashi, con về sinh vật khổng lồ mà con nói, cũng như thiếu nữ áo đỏ kia, có thể là ảo giác do tinh thần con bị ảnh hưởng mà ra. Vậy bây giờ con phải làm sao? Nếu con đã gặp phải chúng thì chắc hẳn bố mẹ con cũng gặp rồi. Ông phải qua đó xem tình hình thế nào đã. Con cứ ở lại đây. Ở đây có quỷ cốc tiên sư che chở, chúng không dám xông vào đâu. Nói xong anh Công liền vội vàng rời đi. Đúng lúc này tôi nhận được điện thoại của Trần Đại Kết Ba. Trần Ngôn, mày mau mở cửa đi chứ. Tao gõ cửa đến sắp cạy tay rồi đây này. Thêm, mày đến nhà tao à? Nhưng tao đang ở bên ngoài mà. Cái gì cơ? Tao đã cất công xin nghỉ đường xá xa xôi chạy đến đây. Mày lại bảo với tao là mày không có nhà à? Hello. Dừng, mày định phá nát cửa nhà tao đấy à? Tao đã bảo là không có nhà rồi, đừng gõ nữa được không? Tao chỉ thử chút thôi. Một đứa lười như mày, mời đi ăn lẩu còn thấy phiền. Biết đâu là đang lừa tao thì sao? Tao không rảnh rỗi thế đâu. Mẹ kiếp. Trần Ngôn, mày làm thế là không tốt đâu nhé. Tao biết ngay là mày đang lừa tao mà. Cái gì? Nhà tôi chỉ có một mình tôi ở. Ai đã mở cửa cho Trần Đại Lực vậy? Xin lỗi, người dùng đại lực mà quý khách vừa gọi. Mày đừng có xảy ra chuyện gì đấy nhé. Chào ngài, không vào sao? À, tôi đang lên. Được rồi, chúc ngài có một ngày tốt lành. Chào ngài, thưa ông. Hem, dạo này tiếp thị nhiều vậy sao? Chào ngài, thưa ông. Chào ngài, thưa ông. Chỉ một lát sau, cả thang máy đã đứng kín. Những người đàn ông mặc vest mỉm cười đồng nhất. May mà có mang theo phù chỉ ông nội đưa. Đợi đến tầng tiếp theo sẽ xông thẳng ra ngoài. Chào ngài, thưa ông. Lần này ở cửa thang máy có 2 người đứng, chặn đường lối ra thang máy. Tôi đành phải đợi lần mở cửa tiếp theo mới xông ra. Chào ngài, thưa ông Tạ. Không thể đợi thêm được nữa. Lần mở cửa sau bất kể thế nào cũng phải xông ra ngoài. Chào ngài, thưa ông Tạ. Nhìn đám người đông đúc trước mặt, nhưng lại mang vẻ quái dị lạ thường, tôi lại dừng chân trong thang máy một cách lo lắng. Tình cờ liếc thấy bảng điện tử hiển thị số tầng.
Tầng hầm 8, cái quái gì thế này? Thưa ông về đến nhà rồi. Tôi cảm thấy dùng mình ớn lạnh. Trong lòng có một giọng nói đang nhắc nhở tôi. Tuyệt đối không được ra ngoài vào lúc này. Nếu không sẽ không bao giờ quay lại được nữa. Thật ra tôi không ở tầng này. Sao cái thang máy này mãi vẫn chưa đóng cửa vậy? Thưa ông về đến nhà rồi. Không, đây không phải nhà tôi. Thưa ông về đến nhà rồi. Đa số các ngụy nhân thực ra không hề hiểu hành sáu của con người. Chẳng khác gì vẹt học nói. Chúng dường như rất hy vọng được coi là con người. Cho nên, chỉ cần chúng nghĩ rằng mình chưa bị lộ thân phận, thì sẽ không vội lật mặt với người thường. Hay là thế này đi, các người ra ngoài trước đi, tôi sẽ theo sau các người. Haha, chỉ số thông minh của các người đúng là không ổn mà. Ông nội nói lá phù chỉ này chỉ cần chạm vào đuôi thì người đó sẽ bốc hỏa chân thực thiêu dụi đối phương sạch sẽ. Cái thứ đáng chết này, ăn của ta một chiêu đi. Vãi thật, cái tờ giấy này không lẽ phải dùng bật lửa châm mới có tác dụng sao? Tôi thấy anh công làm như thế này mà. Mẹ nó, liều luôn. Haha, cũng may tiểu ra đây nhanh trí. Chào ông. Chúc ông có một ngày tốt lành. Mau khống chế hắn lại. Bỏ đồ chơi xuống. Ông nội bị hắn làm bị thương rồi. Người này là anh đúng không? Anh cảnh sát đồng chí. Tôi không có điên. Tôi thật sự bị một lũ quỷ quái đưa đến tầng hầm 18. Chúng không phải là người. Luôn ẩn nấp trong đám đông đấy. Đúng, Hesi. Trẻ tuổi thế này mà đã mắc bệnh tâm thần. Đúng là số khổ. Vì không gây ra hậu quả nghiêm trọng nên tôi nhanh chóng được thả ra. Ồ đúng rồi, cái túi này là của anh phải không? Anh cảnh sát đồng chí, anh tìm thấy cái này ở đâu vậy? Trong thang máy đấy, camera giám sát cho thấy. Trước khi anh vào thang máy thì cái túi này không có ở đó. Sau khi anh vào mới xuất hiện, chẳng lẽ không phải của anh sao? À, đúng vậy. Cảm ơn, tôi vội vàng mở túi ra. Chỉ còn một nắm tro tàn của phù chỉ đã cháy hết. Đây là cho phù chỉ. 1, 2, 3, 4, 5. Đúng là thiếu mất một tờ. Nghĩa là tôi thực sự đã dùng một tờ phù chỉ và đã đốt cháy nó thành công. Nhưng trong camera giám sát hoàn toàn không có cảnh tôi sử dụng hình ảnh ngón cái. Chẳng lẽ ngụy nhân không chỉ ảnh hưởng đến tín hiệu điện thoại mà còn có thể thay đổi cả đoạn ghi hình giám sát sao? Cứ cảm thấy vẫn còn chuyện gì đó bị quên mất. Trong lúc đang suy nghĩ, điện thoại của tôi lại vang lên. Hỏng rồi, quên khuấy mất việc xử lý tên này. Hello. Trần Ngôn, cậu bị điên à? Gọi cho tôi lắm cuộc thế làm gì? Cậu còn dám hỏi tôi sao lúc trước không nghe máy? Thì tôi lỡ để điện thoại chế độ im lặng. Hóa ra tôi bận rộn nửa ngày trời là tự mình chuốc việc vào thân. Sớm, biết thế cứ ngoan ngoãn ở nhà ông nội nghịch điện thoại cho rồi. Hesi, cậu rốt cuộc có việc gì mà gấp thế? Không phải là thấy em nào xinh tươi muốn giới thiệu cho tôi làm bạn gái đấy chứ? Cơ cậu mà còn sợ không tìm được gái xinh sao? Tôi nhổ vào nhé. Thêm. Lạ thật đấy. Trần Ngôn, cậu gọi điện từ lúc nào thế? Hai đứa mình chẳng phải vẫn luôn ở cạnh nhau sao? Kết 3, hiện tại cậu đang ở đâu? Tôi đang ở trong nhà vệ sinh đi ngoài đây. Đừng nói nhảm, ở đâu? Nhà vệ sinh nào? Ở chỗ núi Cựu Sơn đây này. Không phải chính cậu nói muốn đến đây hít thở không khí trong lành sao? Còn là tôi lái xe chở cậu đến đấy.
Trần Đại Lực, cậu cũng chẳng thèm nghĩ xem, làm sao tôi có thể bảo cậu đến cái nơi rách nát như Cựu Xuân được. Có đi thì chúng ta cũng đi công viên mới chứ. Cậu có ý gì? Cả ngày hôm nay tôi còn chưa hề nhìn thấy cậu đâu. Đệt. Cậu đừng có mà hù tôi. Nghe này Kết Ba, bây giờ tôi đang ở ngay bên ngoài đồn cảnh sát. Cậu không tin thì tôi có thể gọi video. Mẹ kiếp. Vậy cái thứ đang đợi tôi ở ngoài nhà vệ sinh là cái gì? Đừng vạch trần chúng. Tìm cớ thoát thân đi. Tôi sẽ hội quân với cậu ở chung cư Minh Tinh. Có nghĩa là gì? Chờ đã. Tôi chỉ bị rơi xuống mương thôi mà. Kết Ba, hy vọng cậu có thể sống sót trở về. Phát một thông báo khẩn cấp. 14 giờ 14 phút chiều nay, tại bãi đỗ xe tầng hầm chung cư Minh Tinh, đã xảy ra một vụ án mạng. Một người đàn ông mặc vest đã mất. Bàn tay bị tác động vật lý lìa mất một bên. Hiện trường đang trưng cầu thông tin. Mời người dân có manh mối liên hệ. Nam chính mặc vest, cánh tay bị tác động lìa hẳn ở tầng hầm. Chẳng lẽ hung thủ là tôi? Trần Ngôn. Trần Ngôn cậu không biết đâu. Tôi suýt chút nữa là xón ra quần rồi. Cái gì đây? Sao cậu lại cô xin làm tránh anh thế này? Không sao, cái này là để kiểm tra xem cậu có phải Kết Ba thật không thôi. Ồ, vậy thì tốt quá. Vậy cho tôi một sấp đi. Cậu tưởng đây là rau cải chắc. Tôi đem chuyện của Ngụy Nhân kể lại sơ qua cho Trần Đại Kết Ba nghe. Không ngờ tên này tiếp nhận cũng khá tốt. Cậu không biết lúc đó đáng sợ thế nào đâu. Sau khi điện thoại mất tín hiệu, nó cứ cố tình mở cửa nhà vệ sinh đấy. Vãi thật. Cái thứ giả mạo đó cứ đứng lù lù bên ngoài như cương thi ấy. Suýt chút nữa là đụng chúng tôi rồi. Vậy cậu đã trốn ra bằng cách nào? Lúc đó cậu chẳng bảo không được vạch trần nó còn gì. Lúc đầu tôi chưa kịp phản ứng, xin nữa thì lộ tẩy. Cũng may là tôi nảy ra ý hay. Trong cái khó lò cái khôn, lừa cái thứ đó là tôi lạnh quá. Phải quay lại xe lấy áo khoác. Rồi sau đó cậu lái xe chạy mất hút luôn chứ gì. Đúng thế, thật sự là dọa chết lão tử rồi. Lúc tôi chơi game kinh dị, cũng chưa bao giờ đổ nhiều mồ hôi như thế. Thấy Trần Đại Kết Ba không sao, tôi cũng thấy yên lòng. Tiện đường ngồi chiếc cà linen của cậu ta về nhà ông nội. Đừng nhìn Trần Đại Kết Ba bình thường ngơ ngác. Cậu ta đúng chuẩn là một phú nhị đại hàng thật giá thật đấy. Chỉ là không muốn ngoan ngoãn kế thừa gia sản, nên mới đến xưởng đóng gói này làm thuê trải nghiệm thôi. Khi xuống xe, tôi đưa cho cậu ta vài tờ phù chỉ, đồng thời dặn dò cách sử dụng. Tôi không nói chi tiết cho cậu ta về chuyện Ngụy Nhân. Có nói ra cũng chỉ khiến cậu ta lo sợ bất an suốt ngày thôi. Bận rộn cả ngày rồi, cuối cùng cũng có thể ngủ một giấc thật ngon. Chờ đã, đây là cái cặp công sở đó mà. Chẳng phải mình đã vứt nó vào thùng rác rồi sao? Chuyện này là thế nào? Chẳng lẽ còn có tà ma gì đeo bám sao? Tôi lấy cái thùng sắt đốt giấy của ông nội ra, sau đó vái lại trước tượng thần, đem cái thùng sắt ra một bãi trống ngoài tòa nhà. Tôi đốt sạch cho anh, để xem anh còn có thể quay lại được nữa không. Ngọn lửa bốc lên rất cao, tỏa ra một mùi khét lẹt kỳ quái. Màu sắc của hoàng hôn dường như cũng trở nên huyền ảo. Chàng trai trẻ, cháu đang đốt cái gì thế? Anh bà tìm cháu à? Ha ha, thấy mùi thì qua xem một chút thôi. Cũng không có chuyện gì đặc biệt. Hashi, từ khi sống một mình, mụ già này cũng thấy buồn chán lắm. Già rồi, anh bà. Bà nhất định có thể sống thêm vài chục năm nữa. Ha ha, ta thì chẳng quan trọng việc sống lâu thế đâu. Là một con yêu tinh già thì khổ lắm. Chàng trai trẻ, qua đây một lát, để ta nhìn kỹ cháu xem nào.
Được không? Dạ được. Đối phương đem lại cho tôi cảm giác rất thư thái, không giống như ngụy nhân thiếu thốn cảm xúc, nên tôi sẵn lòng tin tưởng bà. Giống thật đấy. Cháu có 7-8 phần thần thái của ông lão nhà ta lúc trẻ. Năm đó ta bị ông ấy hớp hồn đấy. Bà cũng vậy, cháu thấy bà lúc trẻ nhất định là một đại mỹ nhân nghiêng nước nghiêng thành. Đó là đương nhiên. Nếu không thì cháu đích tôn của ta sao có thể khôi ngô thế này được nhỉ? Hả? Anh Mỗ, cháu ngoan, cháu đã đốt đồ cho ta thì ta cũng phải tặng lại cho cháu chút quà mới được. Sau này đừng quên anh Mỗ nhé. Cũng đừng quên chăm sóc tốt cho lão anh công của cháu. Ông ấy thực ra cứ như một đứa trẻ vậy, rất hay thích chấp nhặt. Tôi bừng tỉnh lại, thấy mình đang đứng trước cái thùng sắt nóng hổi. Trong thùng chỉ còn một nắm cho cuộc phù chỉ đã cháy hết, cùng với những tia lửa chưa tắt hẳn. Này cháu trai, cháu đang đốt cái gì đấy? Anh công, ông về rồi ạ. Cháu đốt là tôi đem chuyện này hôm nay kể lại đầu đuôi, mọi việc cho anh công nghe. Cháu trai, cháu chắc chắn mình đã dùng đồ chơi làm bị thương nhân Ngôn Khiết chứ? Vâng, trên xe buýt tác động vật lý 2 đứa. Trong thang máy cũng tác động vật lý lìa một bàn tay ra. Ảo giác thôi. Hả? Được rồi. Cứ cảm thấy anh công có chuyện gì đó giấu mình. Nhưng với tính cách này của ông, ước chừng cũng chẳng hỏi ra được gì. Anh công, ông đã đi đâu thế? Cả ngày hôm nay đều không gọi điện được. Ta đi xác nhận một vài chuyện. Bố mẹ và các chú bác của cháu vẫn còn đó, nhưng thời gian này các cháu tốt nhất đừng gặp mặt nhau. Ngoài ra, ngày mai chúng ta cùng đi đến thôn phu nhân một chuyến. Để làm gì ạ? Yên tâm, ta không phải nhân Ngôn Khiết, sẽ không dẫn dụ cháu vào chỗ mất đâu. Thứ cháu gặp ở thôn phu nhân là một tên có đạo hạnh đấy. Hôm nay ta đến đó nhưng bị vô hụt. Anh công, quả nhiên ông đi tìm ngụy nhân rồi. Ta đã mời vài người có năng lực quen biết. Ngày mai sẽ cùng chúng ta đến thôn phu nhân trừ ma. Nhưng cần cháu giúp một tay dẫn dụ nhân Ngôn Khiết ra ngoài. Hy vọng sau chuyện này, cháu có thể quay lại cuộc sống bình thường. Ngày hôm sau, trước cửa có một chiếc xe thương mại đi tới. Trên xe bước xuống 5 người. Trần Thế Sương. Không ngờ đời này vẫn còn có thể gặp lại ông. Đã lâu không gặp, cũng già đến mức không ra hình người rồi. Vân bà, tôi vẫn còn nhớ Thế Sương. Hồi đó ông ta đã thề thốt, nói rằng đời này sẽ không bao giờ có liên hệ gì với gia tộc nữa. Không ngờ lần này vì mạng sống của cháu trai, cái tên cứng đầu này cũng chịu thua rồi. Cậu chính là Trần Ngôn. Thêm, cắn cốt kỳ quái, ảnh vô hình trạng. Đúng là không phải chất liệu để học đạo Pháp. Chỉ tiếc cho đại năng nhà họ Trần năm xưa, một thân bản lĩnh lại rơi vào cảnh không người kế thừa. Tiền bối Thế Sương, ông đã nói là sẽ giao cuốn vạn biến phục thuật đó cho nhà họ Trần. Xong việc không được nuốt lời đâu đấy. Tôi không mời các người đến đây để nói mỉa. Sau khi xong việc, tôi tự khắc sẽ gửi sách qua. Hi hi, nếu không phải ông nội cậu bằng lòng đưa ra vạn biến phục thuật, thì chuyến này không có vài triệu tệ thì đừng hòng mời được bọn tôi. Nghe nói nhà họ Trần đã tìm tiền bối Trần Thế Sương đòi nhiều lần, mà vẫn không đòi được cuốn vạn biến phục thuật đó. Nay chúng ta mang về, chắc là có thể xin các trưởng bối chút phần thưởng nhỉ. Vài triệu tệ, đạo sĩ trừ tà kiếm tiền dễ vậy sao? Xe chạy trên đường núi. Chuyến xe kéo dài mấy tiếng đồng hồ khiến tôi buồn ngủ. Bên tai đột nhiên vang lên tiếng thì thầm quen thuộc. Tôi bản năng ngẩng đầu lên. Lúc này trên xe chỉ có vài sinh vật quỷ dị giống như con rối đang chằm chằm nhìn vào. Về đến nhà rồi. Cắn cốt quái vật, há lại vô hiệu. Vạn biến phục thuật. Hỏng rồi, bị suy yếu lớn, không mang theo dụng cụ.
Giờ phải làm sao đây? Chẳng lẽ phải dùng tay chân đấu sao? Đây là ngụy nhân, một loại vật quái dị không ai biết rõ nguồn gốc. Chúng chấp niệm với việc bắt chước ngôn ngữ con người, động tác, diện mạo. Một khi cháu tiếp xúc với chúng, thứ đón chờ cháu đây là một chiếc châm cài tóc bằng gỗ. Cháu đã đốt đồ cho ta, thì ta cũng phải tặng lại cho cháu chút quà mới được. Chẳng lẽ đây chính là món quà mà bà nội nói? Nhưng thứ này dùng để tấn công kiểu gì? Đây là dụng cụ. Đây là dụng cụ. Thế Sương, cháu trai ông sao lại còn mắc bệnh điên thế này? Lát nữa ông phải trông chừng nó cho kỹ, đừng để lúc trừ ma lại xảy ra vấn đề gì. Đúng là đáng thương. Tôi cũng thấy hơi đồng cảm với ông rồi đấy. Bách Sinh sư huynh, ai bảo ông nội nó hồi đó coi thường thế gia chứ? Đây chẳng phải là bị của báo sao? Không cần các người lo lắng. Chuyện của Trần Ngôn tôi sẽ tự chăm sóc tốt. Anh Công, bệnh điên của cháu chính là bệnh điên. Sau này chữa trị là khỏi thôi. Ông nội khoanh hai tay trước ngực, nhắm mắt dưỡng thần, giống như cố ý muốn ngăn tôi tiếp tục chủ đề này. Tôi cũng biết điều mà không hỏi thêm nữa. Đây có còn là thôn phu nhân mà tôi biết không? Tôi nhớ 3 ngày trước khi đến, ngôi làng chưa hề nát bấy như thế này mà. Anh Công, những gì cháu đang thấy hiện giờ chắc không phải ảo giác chứ? Mấy ngày trước cháu đến, trong làng vẫn còn rất nhiều người ở. Lúc đưa tang cũng có rất nhiều người đứng xem mà. Đừng nghĩ quá nhiều. Bệnh của cháu rồi sẽ khỏi thôi. Nhưng mà cháu khỏi rồi. Chúng ta đến rồi. Căn nhà này của nhà tôi kết cấu vẫn còn nguyên vẹn, mới tinh như lúc ban đầu, hoàn toàn lạc lõng với khung cảnh xung quanh. Các người đừng có khinh địch. Lần này tôi mời các người đến chính là vì thứ ở đây không dễ đối phó đâu. Thế Sương tiền bối, ông đã rời khỏi thế gia quá lâu rồi, không biết thực lực của chúng tôi hiện nay đâu. Đừng có tự tiện đưa ra lời khuyên nữa. Huyết đào mộc, bao nhiêu năm rồi mà các người vẫn còn dùng thứ này sao? Đúng là chẳng có chút tiến bộ nào. Quyết định của thế gia, không cần một người ngoài như ông phải bận tâm. Xong việc thì đừng có quên vạn biến phục thuật đấy. Bách Sinh, cậu chưa thấy được sự quái dị thực sự lợi hại đâu. Ngay cả thế Sương còn nói là khó đối phó, thì quả thực là phải nghiêm túc một chút đấy. Vâng. Anh Công, cháu phải làm gì đây? Chỗ phù chỉ này cháu cầm cho kỹ. Đi theo ta. Nhớ kỹ, cháu cứ đứng ở đây, không cần phải làm gì cả. Dặn dò xong ông liền cùng mấy vị đạo sĩ kia đi ra ngoài sân, để lại một mình tôi trông coi chiếc quan tài trống rỗng. Trần Ngôn, con về rồi à? Tôi theo bản năng định trả lời, nhưng nhớ tới lời dặn của ông nội nên không mở miệng. Trần Ngôn nghe lời đi, dập đầu cho nhị gia của con một cái. Tôi từ bỏ suy nghĩ, nhắm chặt hai mắt. Mắt không thấy thì tâm không phiền. Trần Ngôn, chúng ta làm xong sớm rồi cùng về nhé. Trần Ngôn, công việc của con vẫn thuận lợi chứ? Con có thích mùa hè không? Kẻ mất chẳng phải người, kẻ si chẳng phải si. Không thể biến con thành tín đồ, thì ta cũng phải đem con hiến tế cho ngài ấy. Tôi hiểu rồi, người này mới thực sự là nhị gia.
Người ngay từ đầu bảo tôi về thôn phu nhân, cũng như người tôi gặp ở thôn phu nhân, chưa bao giờ là ông nội tôi cả, mà chính là nhị gia của tôi. Nhưng chẳng phải ông ấy mất rồi sao? Nhị gia, ông muốn làm gì? Không phải phù chỉ của tôi đâu. Trần Ngôn cháu trai, nhị gia của cháu đã mất từ lâu rồi, không cần phải hỏi han gì thêm nữa. Yên tâm ngủ đi. Công đức viên mãn, nhập thổ 6 an. Người đi đã khuất, người sống phải về. Ý thức của tôi dần dần mơ hồ. Lúc này, trong tay tôi lại xuất hiện cảm giác của một món đồ nào đó. Là châm cài tóc của bà nội. Giây phút này tôi biết mình nên làm gì rồi. Mẹ kiếp, dám lừa tôi. Sao anh lại có thứ này? Điều này là không thể nào. Trần Thế Sương, ông dám lừa chúng tôi đến đây để đối phó với em trai ông sao? Ông muốn hại chết chúng tôi à? Đừng nói nhảm nữa, không muốn mất xác ở đây thì giúp một tay đi. Nhanh tay lên Bách Sinh. Giờ mà bỏ cuộc thì tất cả chúng ta đều hẹo đấy. Ông nội, đó không phải là Nhân Ngôn Khiết. Hôm nay chúng ta không thoát được rồi. Đừng có nói điểm gở. Hắn vừa rồi dường như đã bị thương. Vẫn còn hy vọng. Ha ha. Ha. Vô ích thôi, không thoát được đâu.